Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi nắm rõ thời gian biểu của Nhân Ngư Vương Tử, Hứa Thanh đã ngồi canh sẵn lúc hắn ra ngoài trở về. Lúc này, tâm trạng của Nhân Ngư Vương Tử đang cực kỳ tồi tệ, hắn vẫn luôn canh cánh trong lòng sự nhục nhã do nhị điện hạ gây ra. Ngay khi gã vừa bước chân vào con hẻm, một màn nước dày đặc đã phong tỏa kín bốn phía đầu ngõ. Từ trong màn nước, một con đại kình khổng lồ há cái miệng đầy răng nhọn cuồng mãnh nuốt tới. Tên Nhân Ngư hừ lạnh quát, có chút ý tứ, đúng lúc tâm tình hôm nay của ta khó chịu, vui đùa một chút cùng với ngươi vậy. Gã vừa giơ hai tay định bấm quyết, cái bóng của Hứa Thanh đã chui tọt vào cánh tay của hắn, sau đó tản ra thành từng sợi dây thừng, lao lên cuốn chặt lấy hai bàn tay và lan nhanh lên cổ. Chỗ da thịt bị cái bóng chạm vào truyền đến cơn đau nhức kịch liệt như vết lở loét bị sắt muối. Giữa lúc hoảng loạn, con kình ngư lao đến. Tên Nhân Ngư gào thét, bộc phát một đạo ánh sáng màu lam chói lóa như gai sắc, đâm nát con đại kình và đẩy lùi cái bóng mờ. Gã lùi lại, phun ra một ngụm tinh huyết, hung tàn định mở túi trữ vật. Ngay lập tức, bóng mờ bộc phát siết chặt hai tay gã lần nữa. Cùng lúc đó, một đạo hàn mang màu đen từ trong tối gào thét lao thẳng tới mi tâm gã. Phía sau hàn mang, Hứa Thanh hóa thành tia chớp đen vọt tới. Thiếu niên Nhân Ngư trừng mắt, gã thất kinh hô lên, là ngươi. Lời vừa dứt, tên gia hỏa này há miệng phun ra một đạo tia sáng trắng bạc hóa thành cánh quạt khổng lồ. Cánh quạt và thanh sắt đen va đập nảy lửa, âm thanh chấn động hất văng cả hai món vũ khí đi hướng khác. Đối diện một đòn này, Hứa Thanh không chần chừ, lập tức áp sát, mang cá trên mặt tên Nhân Ngư phồng lên dữ tợn hóa thành những cái gai sắc nhọn. Gã há to miệng, nhả ra một quả hạt châu màu lam bộc phát chùm sáng kinh người. Đối mặt với chùm sáng chí mạng, Hứa Thanh không hề lùi bước. Phía sau hắn, một hư ảnh khổng lồ đen nhánh, đầu mọc độc giác, toàn thân đầy gai nhọn, như vạn quỷ vương ầm ầm đứng thẳng lên. Đây chính là hư ảnh của Khôi, nó vươn đại thủ tóm gọn lấy chùm sáng. Hứa Thanh lao xuyên qua, các vết thương trên người do ánh sáng xẹt qua lập tức khép lại, với tốc độ dùng mắt thường cũng thấy được. Thấy cảnh tượng đó, tên Nhân Ngư triệt để hoảng sợ, lời nói lắp bắp tràn ngập sự thất kinh vang lên, khí huyết hóa ảnh, còn có tu vi của ngươi, không thể nào, sự khôi phục này của ngươi. Nhân Ngư Vương Tử định dùng ngọc giản truyền âm cầu cứu, nhưng cái bóng đã gắt gao khóa chặt tay. Cùng đường, gã biến hai chân thành chiếc đuôi cá màu đen khổng lồ, bộc phát thiên phú huyết mạch, tạo thành hư ảnh Nhân Ngư quất mạnh tới. Ở phía đối diện, Hứa Thanh tốc độ không giảm, tay trái vung một quyền hội tụ sức mạnh của Khôi, đập chia 5 xẻ 7 chiếc đuôi cá, đánh tan nát cả hư ảnh Nhân Ngư. Mất đi nửa thân dưới, tên Nhân Ngư rít gào thê thảm, nguyên rủa, máu thịt vụn nát của đuôi cá bốc cháy, lao đến bủa vây Hứa Thanh. Nhưng tốc độ của hắn đã đạt đến cực hạn, nguyên rủa vô hụt, chỉ bọc lấy một đạo tàn ảnh, chân thân Hứa Thanh đã quỷ mị xuất hiện ngay sau lưng gã. Hứa Thanh ta, tên Nhân Ngư vừa dặn ra 3 chữ, dao găm của Hứa Thanh đã lạnh lùng cắt văng cuống họng gã. Xong việc, Hứa Thanh thu đao, cất lên tiếng nói duy nhất trong toàn bộ trận chiến, quần áo bị ngươi làm ô uế mất rồi. Tên Nhân Ngư ngã gục, hai mắt trợn trừng không cam lòng. Lúc bấy giờ, Hứa Thanh chỉ bình thản tháo lấy túi trữ vật, đi thẳng ra khỏi hẻm không thèm ngoảnh lại. Hắn giơ tay phải bóp mạnh một cái, màn nước phong tỏa con hẻm lập tức áp xúc cực mạnh từ ngoài vào trung tâm, ép nát bấy thi thể và cả những mảnh thịt vụn của tên Nhân Ngư, khiến gã triệt để hình thần câu diệt. Bình minh ló dạng, Hứa Thanh trở về pháp chu rửa sạch thân thể, hắn thầm nghĩ, nhị điện hạ nói cũng đúng, đúng là rất tanh. Hắn lấy thẻ tre, gạch bỏ cái tên thiếu niên Nhân Ngư, nhìn lên cái tên lão tổ Kim Cương Tông và nói, sắp rồi. Dùng linh năng phá giải ấn ký túi trữ vật, Hứa Thanh hít một hơi sâu trước khối tài sản khổng lồ, giàu có như vậy. Bên trong là hơn 100 khối linh thạch, 12 tờ linh phiếu, mỗi tờ trị giá 100 linh thạch, 5 kiện trọng bảo, một tấm hải đồ chi tiết đánh dấu cả Nhân Ngư đảo và 2 tờ phù bảo còn mới 8 đến 9 phần. Vừa xé túi mù, hắn thầm kinh hãi, tiếp đó, hắn tìm thấy một khối sắt kim loại, giống hệt khối sắt hắn lấy từ người Mã Tứ. Cả hai giống nhau như đúc, đây rốt cuộc là cái gì? Tuy nhiên, hiện tại hắn không có thời gian để tìm hiểu tác dụng của thứ này, điều quan trọng trước mắt là Hải Sơn Quyết của Hứa Thanh sắp đột phá. Hắn bật trận tụ linh, khoanh chân tu luyện, khí huyết bộc phát mãnh liệt, xương cốt kêu răng rắc, tựa như đang lớn lên, gân xanh nổi lên ngoằn ngoèo như mãng xà. Lực lượng tuôn trào, khiến da thịt hắn rạn nứt, cơ thể tưởng chừng như một chiếc hũ sắp vỡ vụn. Nhưng ánh sáng từ khối thủy tinh màu tím liên tục tỏa ra tu bổ, áp xúc khí huyết đến độ tinh thuần nhất, khí huyết đỏ rực tràn ra ngoài, nhuộm đỏ rực cả pháp chu. Bất thần, Hứa Thanh mở bừng hai mắt, một âm tiết nổ tung trong đầu hắn như tiếng khai thiên tích địa. Hư ảnh của Khôi trên đỉnh đầu gào thét, cường liệt rồi vỡ vụn, tái sinh thành một thân thể hoàn toàn mới. Hứa Thanh thì thào bạt. Cấp độ nguyên bản đã bị vượt qua, Tiêu có thể rời núi, Khôi có thể truyền biển, bạt đốt thương sinh. Lực lượng cuồng bạo, phá vỡ gông cùng ngưng khí, màn phòng hộ cấp 6 cùng khoang thuyền pháp chu ầm ầm nát vụn. Theo sự đột phá của Hải Sơn Quyết, Hứa Thanh cũng cảm nhận được hóa hải kinh của mình sắp đột phá, lực lượng nhục thân của cậu tăng lên gấp mấy lần. Vậy là hắn tĩnh tâm, tiếp tục vận khí thu hút linh năng từ 4 phương 8 hướng ồ ạt tràn vào cơ thể. Lần này, linh hải của Hứa Thanh mở rộng một mạch qua mốc 80 trượng và dừng lại ở con số 87 trượng. Thường thì cứ đạt 80 trượng là đã đủ để tạo ra một đầu cấm hải long kình bơi theo hộ tống pháp chu rồi. Với thực lực hiện tại, Hứa Thanh vô cùng tự tin, hắn thầm nghĩ dù bây giờ có phải đối đầu trực diện với lão tổ của Kim Cương Tông thì mình vẫn thừa sức kết liễu lão. Mọi thứ đã sẵn sàng cho chuyến ra khơi xa, Hứa Thanh xin bộ hung tư nghỉ phép hẳn 40 ngày. Hắn cẩn thận ghé hải chi quán cày cuốc, tài liệu đi biển trước, tìm hiểu kỹ về các loài hải thú và những câu chuyện kỳ bí. Nhờ tấm bản đồ của Vương Tử, Hứa Thanh chọn điểm đến là đảo Hải Tích. Dù biết hòn đảo này là mỏ vàng, từ luyện dược đến chế tạo pháp chu đều cần đến các vật liệu thượng hạng ở đây, nhưng nó cũng là điểm nóng tụ tập vô số tu sĩ ngoại tộc tàn nhẫn đến cướp bóc, có thể nói là vô cùng hung hiểm. Trong lúc Hứa Thanh dục dịch khởi hành, thì ở một diễn biến khác, tộc Nhân Ngư đang lật tung mọi thứ lên để điều tra nguyên nhân về sự ra đi đột ngột của Vương Tử.
Vì là hoàng tộc, trên người Nhân Ngư Vương tử có huyết mạch dẫn đường, hễ ai lại gần kẻ tàn sát là tộc nhân sẽ có cảm ứng ngay lập tức, cho nên tộc Nhân Ngư bắt đầu mở một cuộc truy quét toàn diện. Trở lại với Hứa Thanh, lúc này hắn đã lênh đênh trên biển lớn. Hứa Thanh đứng trên mũi thuyền nhìn ra biển cả, cảm thấy bản thân vô cùng nhỏ bé. Đây cũng là cảm giác mà ai lần đầu ra khơi cũng trải qua. Đúng lúc này, những tiếng ồn ào từ xa vọng lại, một hạm đội 7-8 chiếc thuyền gào thét lao tới, dẫn đầu là một chiếc thuyền Phượng Hoàng cấp 8, cấp 9 mạ vàng chói lóa. Toàn thân nó dán đầy lông vũ vàng rực, chói mắt dưới ánh mặt trời, tựa như một con khổng tước đang vểnh đuôi khoe khoang, ngập tràn vẻ tục tĩu. Đứng trên bong chiếc Phượng Điểu Hào khoa trương ấy là Triệu Trung Hằng và một vị sư tỷ chừng 20 tuổi, dung mạo động lòng người trong bộ đạo bào màu tím nhạt. Triệu Trung Hằng dõng dạc huênh hoang, lời nói theo gió biển truyền rõ vào tai Hứa Thanh. Sư tỷ, rất nhiều người hiếu kỳ chiếc thuyền Phượng này của ta đã bỏ ra tổng cộng bao nhiêu linh thạch, nhưng từ nhỏ đến lớn, linh thạch đối với loại người như chúng ta mà nói, chính là một cái phiền não đuổi đi hoài không hết. Ta không thèm để ý chiếc Phượng Điểu Hào này đã bỏ ra bao nhiêu linh thạch, thứ ta để ở trong lòng chính là nó thừa nhận giấc mộng của ta. Sư tỷ, ta hy vọng khi ta bay lượn, bên người sẽ có một bóng hình xinh đẹp làm bạn, cùng với ta đi ngắm phong cảnh. Có thể nói, Triệu Trung Hằng cũng là một kẻ lụy tình giống như Hoàng Nham, nhưng Hoàng Nham thì đã thành công, trái ngược lại, cô gái bên cạnh Triệu Trung Hằng không hề có chút hứng thú nào với hắn. Có điều, nữ tử này lại bị vẻ ngoài của Hứa Thanh cuốn hút, nàng ngay lập tức lại gần quan sát kỹ khuôn mặt Hứa Thanh, sự tiếp xúc ở khoảng cách này khiến nam chính của chúng ta có chút thẹn thùng. Liệu rằng tiếp theo đây hai người sẽ xảy ra chuyện gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.